Diễn xuất cứng nhắc của Triệu Lệ Dĩnh trong phim mới bị chê bai, dàn diễn viên phụ được ca ngợi là kiệt tác. Khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh cứng đờ và cô vẫn sững sờ suốt buổi diễn. Vai diễn của cô trong Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn đã trở thành một hiện tượng, một đòn phản công chống lại những bộ phim truyền hình sản xuất hàng loạt của ngành giải trí Trung Quốc. Từ một ngôi sao phim truyền hình thần tượng đến một nữ diễn viên dày dạn kinh nghiệm, Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn lột xác trong bộ phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn. Với khuôn mặt mộc, mái tóc ngắn, chân trần lội bùn, cô đã chinh phục khán giả bằng một cảnh khóc không lời kéo dài 9 phút. Bộ phim lịch sử này được truyền thể từ sự kiện có thật đã chứng minh với tỷ lệ người xem cao nhất là 2,6% rằng những diễn viên giỏi không cần đến bộ lọc và những tác phẩm hay cuối cùng sẽ phá vỡ các quy ước của ngành. Như nhân vật của cô, một cán bộ bình dân, đã nói một cuộc đời được lên kế hoạch trước không tuyệt vời bằng một cuộc đời được tạo dựng bằng sự nỗ lực. Thật bất ngờ, Triệu Lệ Dĩnh, người nổi tiếng nhờ các bộ phim thần tượng, giờ đây đã gây tiếng vang lớn trong làng giải trí trong nước chỉ với một bộ phim cổ trang. Sau buổi ra mắt, bộ phim Những sự kiện lớn ở một thị trấn nhỏ đã đạt được tỷ lệ người xem khả quan trên kênh CCTV8. Tỷ lệ người xem vượt quá 2% trong 10 phút đầu tiên, tăng lên 2,31% ở phút thứ 15 và đạt đỉnh điểm ở mức 2,6%, liên tục giữ vị trí dẫn đầu về lượng người xem trên toàn kênh trong suốt thời gian phát sóng. Thật bất ngờ, ngôi sao đang lên này, người từng được biết đến với các vai diễn trong phim cổ trang, đã hoàn toàn rũ bỏ hình tượng thần tượng của mình lần này và hóa thân xuất sắc vào vai một cán bộ bình dân bằng kỹ năng diễn xuất chắc chắn của mình. Màn trình diễn này hoàn toàn trái ngược với nhiều tác phẩm máy móc và dập khuôn hiện nay, điều đó khiến nó thực sự ấn tượng. Thành thật mà nói, có khá nhiều phim truyền hình lịch sử sản xuất trong nước nhưng hầu hết đều sử dụng cốt truyện cũ và không có nhiều thay đổi, hoặc là trang phục và trang điểm quá cầu kỳ, hoàn toàn tách rời khỏi bối cảnh đương đại, hoặc các diễn viên có khí chất ngôi sao như thần tượng khiến biểu cảm khuôn mặt và cử động của họ trông thiếu tự nhiên và không uyển chuyển. Tuy nhiên, khi bộ phim Những sự kiện lớn ở thị trấn nhỏ được phát sóng, nó đã thành công vượt qua hạn chế này, chủ yếu là nhờ diễn xuất tươi mới của Triệu Lệ Dĩnh. Bộ phim này dựa trên sự kiện có thật và kể về câu chuyện huyền thoại những người nông dân xây dựng nên một thành phố trên bãi bùn vào những năm 1980. Triệu Lệ Dĩnh vào vai Lý Khâu, một cán bộ cấp cơ sở, người trở thành nhân vật trung tâm thúc đẩy cốt truyện tiến triển. Cô ấy đã bỏ rất nhiều công sức để vào vai diễn này. Thay vì duy trì lối trang điểm và kiểu tóc tỉ mỉ như trước đây, cô ấy đã cắt ngắn mái tóc dài mà mình đã để nhiều năm. Cô ấy xuất hiện không trang điểm, với làn da rám nắng đặc biệt đậm và mặc bộ quần áo bảo hộ lao động bằng vải thô vá víu, toát lên vẻ giản dị và tháo vát của một cán bộ cấp cơ sở. Một số cư dân mạng phát hiện ra rằng để hóa thân sâu hơn vào nhân vật, cô ấy đã trải nghiệm cuộc sống thực tế trước đó và tự mình lồng tiếng trong suốt quá trình quay phim. Trong điều kiện nhiệt độ âm 5 độ C, bà đứng chân trần trong bùn, diễn cảnh bảo vệ xi măng. Ngay cả khi bị ướt sũng vì mưa, bà cũng không hề than phiền, tất cả vì mục đích tái hiện cảnh tượng chân thực nhất của thời đại. Một số khoảnh khắc kinh điển trong phim đã thể hiện trọn vẹn kỹ năng diễn xuất vững chắc của các diễn viên. Trong cảnh cô ấy tranh giành một vị trí cán bộ, cô ấy xuất hiện với một tấm bản đồ quy hoạch trên tay, vẻ mặt đầy nhiệt huyết và kiên quyết. Ông đã trình bày rõ ràng và mạch lạc các ý tưởng phát triển trong tương lai về xây dựng đường xá bằng vốn vay và phổ biến xe hơi cá nhân, thể hiện sự tự tin và tầm nhìn sâu sắc của một nhà lãnh đạo am hiểu trong lời nói và hành động của mình. Mặc dù không được chọn, cô ấy vẫn nhảy múa ở quảng trường, đùa gọi mình là thí sinh không được phiếu bầu. Cô ấy gượng cười, nhưng ánh mắt vẫn thoáng chút thất vọng. Cô ấy thể hiện hoàn hảo sự kiên nhẫn và kiềm chế của một người trưởng thành. Điều cảm động nhất là cảm xúc chân thật mà cô ấy thể hiện trong cảnh khóc kéo dài 9 phút mà không cần lời thoại, không dựa vào những tiếng la hét hay gào thét cường điệu. Đôi mắt dần đỏ hoe, cổ họng run rẩy, nước mắt lăn dài trên má. Cô nhanh chóng quay người và lao vào công việc, thể hiện cả nỗi đau khổ và sự kiên cường bên trong qua những động tác nhẹ nhàng. Những bình luận của cư dân mạng vô cùng xúc động. Đây mới là phong thái thực sự của một diễn viên, không dựa vào bộ lọc hay diễn viên đóng thế để gánh vác bộ phim. Một số cư dân mạng bình luận, không giống như những diễn viên chỉ biết trừng mắt và cau có. Trong phim, ánh mắt của Triệu Lệ Dĩnh toát lên vẻ quyến rũ của một diễn viên. Một số khán giả từng trải qua giai đoạn đó nhận xét hình ảnh cô ấy khắc họa về một cán bộ cơ sở rất chân thực, giống hệt người đã lãnh đạo mọi người trong công việc thời bấy giờ. Trên thực tế, sự tiến bộ trong kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh không bao giờ là kết quả của 1 hoặc 2 ngày. Thời gian đầu, cô bị chỉ trích vì có khuôn mặt tròn, điều khiến cô không thể đóng vai chính và cô chỉ có thể đóng những vai phụ nhỏ trong các bộ phim truyền hình. Cô kiên quyết không chấp nhận nhận định này và dần dần giành được sự công nhận bằng nghị lực của mình thông qua từng tác phẩm một. Trong câu chuyện về Minh Lan, cô đã thể hiện Minh Lan là một cô gái thông minh và nhẫn nại, trải qua quá trình trưởng thành từ một thiếu nữ thành một người phụ nữ chu toàn trách nhiệm gia đình với những thay đổi cảm xúc tự nhiên và mượt mà. Khán giả đã hết lời khen ngợi cô là
một minh lan tài năng. Trong Gió thổi giữa mùa hè, cô đã hoàn toàn thoát khỏi những vai diễn trước đây và hóa thân thành công vào vai Subansia, một nữ doanh nhân trải qua nhiều thăng trầm trong thế giới kinh doanh những năm 1990. Phong thái lịch thiệp và tinh tế của bà khi thường xuyên giao lưu với những nhân vật có tầm ảnh hưởng và nâng ly chúc mừng, cùng với sự điềm tĩnh và tự chủ tại bàn đàm phán, đã khiến mọi người bỏ qua vẻ ngoài ngây thơ và ngọt ngào một thời của bà. Để thể hiện trọn vẹn hơn những trải nghiệm phong phú của nhân vật, cô ấy thậm chí không buồn che giấu những nếp nhăn trên khuôn mặt, khắc họa hoàn hảo sự kiên cường và dễ tổn thương của Subansia. Ngay cả vai diễn Hao Siêu Ping câm lặng trong bộ phim Điều 20 cũng là một trong những điểm nhấn xuất sắc nhất trong sự nghiệp diễn xuất của cô. Cô ấy không có lời thoại nào, hoàn toàn dựa vào biểu cảm khuôn mặt và ngôn ngữ cơ thể để truyền tải cảm xúc, thể hiện nỗi đau và sự tuyệt vọng của nhân vật một cách đầy xúc động, và cuối cùng đã giành được giải nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại lễ trao giải Bách Hoa cho vai diễn này. Từ một ngôi sao đang lên trong các bộ phim truyền hình thần tượng dành cho giới trẻ đến một ứng cử viên sáng giá cho các giải thưởng điện ảnh và truyền hình lớn, Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh trong hơn một thập kỷ rằng sức mạnh thực sự của một diễn viên không đến từ sự nổi tiếng, mà từ sự tôn trọng và sự trau chuốt tỉ mỉ trong vai diễn của mình. Sau khi xem 10 tập, rõ ràng bộ phim cổ trang đáng lẽ phải là một kiệt tác này đã bị kéo xuống bởi diễn xuất của các diễn viên chính. Nó giống như một nồi súp được ninh kỹ lưỡng, đúng lúc nóng vừa phải thì một quả táo hỏng rơi vào, làm giảm đi cả hương vị thơm ngon nhất. Dàn diễn viên phụ đều xuất sắc, các diễn viên kỳ cựu giữ vững chất lượng phim cổ trang. Phải nói rằng dàn diễn viên phụ của Thị trấn nhỏ, biến cố lớn có thể được coi là chuẩn mực cho diễn xuất phim cổ trang. Vai diễn Cao Xuyên Mai của Chu Nguyên Nguyên, đặc biệt là cảnh nhà máy sắp đóng cửa, ngay lập tức gợi lên sự đồng cảm, hoàn toàn cuốn hút khán giả vào nhân vật. Ánh mắt cô ấy chứa đựng sự giận dữ thách thức, nhưng cũng long lanh nước mắt thương cảm. Lời giải thích đẫm nước mắt của cô ấy đã khắc họa hoàn hảo sự gian khổ và kiên cường của những chủ doanh nghiệp nhỏ lẻ vào đầu thời kỳ cải cách và mở cửa. Sự kết hợp giữa cô và Chen Minh Hao, người đóng vai Xia Chan Lai, rất tự nhiên và trôi chảy, thể hiện được sự thấu hiểu ngầm và những lời cãi vã vui vẻ của một cặp vợ chồng già. Nó không hề giả tạo và tránh sự ủy mị cố ý, đó chỉ là những lời bông đùa chân thật thường nhật, tràn đầy sự ấm áp của cuộc sống. Ngay cả những nhân vật phụ với thời lượng xuất hiện hạn chế cũng đóng góp đáng kể vào bộ phim. Vai diễn Chung Dae-seng của Wang Che-ngua, đặc biệt là thái độ vụng về và ngây thơ của anh khi bị Lee Kyu-ping bắt gặp xả rác bừa bãi, vô cùng sống động. Từ lời xin lỗi đến những cử chỉ quấn tay tinh tế, anh ấy đã thể hiện hoàn hảo sự giản dị và bất lực của người dân thường. Vai diễn Tan Quang Minh của Yu Ai-lei, với cặp kính gọng đen kiểu cũ, sự chú ý tỉ mỉ đến từng chi tiết, chỉ ra lỗi chính tả trên các biểu ngữ và kiểm tra kỹ lưỡng các tài khoản và dữ liệu, đã thể hiện hoàn hảo đặc điểm của một cán bộ học thức kiểu cũ từ những năm 1980. Diễn xuất của Kang Le trong vai Lin Dongfu, với móng tay vẫn còn dính bùn và nhai mì trong sân trong các cuộc họp, đã khắc họa hoàn hảo bản chất chân thật và nhiệt huyết của một cán bộ thực dụng. Mỗi nhân vật đều như một người thật sống động từ thời kỳ đó. Hoàng Seo Minh đã hoàn toàn rũ bỏ hình tượng mờ ám thường thấy, thể hiện vai Chung Di-sung với tinh thần tiên phong, những bài phát biểu tranh cử đầy nhiệt huyết, thái độ lo lắng trong các cuộc điều tra và sự xảo quyệt, sắc sảo khi nổi nóng đều khiến nhân vật trở nên sống động, đa chiều và dễ đồng cảm, đặc biệt là trong cảnh ông thảo luận chính sách với Tan Quang Minh, một người thì hoảng loạn trong khi người kia ngồi bình tĩnh lật dở sổ sách. Sự tương phản này rất hấp dẫn và thể hiện kỹ năng diễn xuất đa dạng của Kang Le. Những diễn viên kỳ cựu này, với diễn xuất chắc chắn của mình, đã tạo nên một bức tranh sống động về cuộc sống bình dân những năm 1980, nâng cao đáng kể kỳ vọng vào bộ phim. Diễn xuất của nữ diễn viên chính lại thiếu sức sống, phong thái cứng nhắc, xa cách của cô ấy gây mất tập trung. Tuy nhiên, sự kỳ vọng ban đầu dần giảm đi sau khi Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu thể hiện vai Lý Khâu. Không phải là việc đóng vai một cán bộ bình dân khó, mà là diễn xuất của cô luôn mang dáng vẻ của một cán bộ già, hoàn toàn thiếu tính chân thực. Trong khi vẻ mặt nghiêm nghị, cứng rắn ở nơi làm việc là điều dễ hiểu, thì ở nhà, đối mặt với những tương tác kỳ quặc của bố mẹ, cô vẫn giữ vẻ mặt nghiêm nghị và nhìn chằm chằm, như thể đang diễn kịch chứ không phải đang trò chuyện với gia đình, mà giống như đang họp bàn công việc hơn. Khi bạn trai đến ăn tối, cô ngồi cứng đờ ở một góc, lưng thẳng tắp, vai căng cứng, hoàn toàn thiếu đi vẻ thoải mái của những người trẻ đang yêu, mà giống như đang bị cấp trên giám sát. Điều khiến các cảnh phim trở nên cường điệu hơn nữa chính là lời thoại. Ví dụ, trong cảnh Lý Khâu và Trịnh Đức Thành tranh cãi, Hoàng Hiểu Minh đã hoàn toàn nhập vai, mặt đỏ bừng, trong khi Triệu Lệ Dĩnh cố tình giữ vẻ cứng rắn giả tạo, giọng điệu vừa gay gắt vừa khắc nghiệt, nhưng không hề có bất kỳ sự biến động cảm xúc nào. Một số cư dân mạng đã nói đùa rằng cô ấy nói chuyện như đang đọc thơ, điều này cũng không hoàn toàn là soi mói, dù là khi làm việc với các diễn viên kỳ cựu giàu kinh nghiệm hay trong các cuộc trò chuyện hàng ngày,
Cô ấy thường xuyên nhấn mạnh giọng nói của mình, đọc thoại như thể đã thuộc lòng, thiếu đi sự ấm áp về cảm xúc cần thiết. Giữa một nhóm các diễn viên kỳ cựu tự nhiên, lưu loát và giàu biểu cảm, màn trình diễn này có vẻ lạc lõng, giống như một màu sắc không hài hòa được thêm vào một bức tranh tinh tế. Sự tranh cãi xung quanh bối cảnh của nhân vật càng làm nổi bật những thiếu sót này. Lý Kỳ Diệu bị ám ảnh bởi vấn đề thừa nhân viên tại nhà máy của Cao Xuyên Mai, làm ầm ĩ lên về một vấn đề nhỏ nhặt, tất cả chỉ để phô trương khả năng của bản thân. Trong những ngày đầu cải cách và mở cửa của Trung Quốc, tình trạng thừa nhân viên trong các xưởng nhỏ khá phổ biến. Nỗ lực cố ý tạo ra xung đột này có phần khó chịu, và kết hợp với diễn xuất căng thẳng của Triệu Lệ Dĩnh, nó khiến nhân vật trở nên cứng nhắc và giả tạo, không gây được sự đồng cảm với khán giả. Ngược lại, trong Sao Mọi Vật Cùng Trưởng Thành Sao, Dương Mịch dưới sự dẫn dắt của các diễn viên kỳ cựu như Chi Bằng và Ni Đại Hồng đã nắm bắt chính xác những thay đổi cảm xúc của nhân vật, khắc họa sự trưởng thành của một người bình thường một cách chân thực và thuyết phục. Mặc dù phim cũng có dàn diễn viên nổi tiếng cộng với diễn viên kỳ cựu, nhưng hiệu quả lại hoàn toàn khác so với nhiều bộ phim truyền hình được sản xuất công nghiệp hiện nay. Việc học hỏi và áp dụng một số khái niệm sản xuất tiên tiến thực sự rất đáng giá. Trong nhiều phim truyền hình, bất kể chủ đề là gì, các diễn viên đều trang điểm cầu kỳ, khiến diễn xuất của họ trông cứng nhắc và giống như những con rối. Lời thoại thiếu cảm xúc, và họ hoàn toàn dựa vào các bộ lọc và hiệu ứng đặc biệt để tạo không khí. Cốt truyện rất sáo rỗng, nó có thể dễ dàng sao chép và dán lại chỉ với việc thay đổi tên hoặc tên nhân vật, thiếu đi bất kỳ tính độc đáo nào. Sau khi xem trong một thời gian dài, người xem dần dần cảm thấy mệt mỏi về mặt thẩm mỹ. Đây là một trong những lý do tại sao những sự kiện lớn ở một thị trấn nhỏ nhận được rất nhiều đánh giá tích cực ngay khi ra mắt. Điều mọi người mong đợi luôn là những tác phẩm tràn đầy sự ấm áp và chất lượng, chứ không phải những thứ ngọt ngào hời hợt, mang tính công nghiệp. Điều đáng chú ý là trong một cuộc phỏng vấn gần đây, Triệu Lệ Dĩnh đã đề cập rằng Lý Khâu là hình mẫu lý tưởng trong cuộc sống của cô, và cô hoàn toàn đồng tình với khái niệm cốt lõi về việc sắp đặt trước vai trò. Thực tế, điều này cũng đúng với cô ấy, từ việc đóng những vai phụ nhỏ đến việc giành giải nữ diễn viên xuất sắc nhất, từ phim truyền hình thần tượng đến phim truyền hình nghiêm túc, cô ấy đã có những bước tiến vững chắc và luôn giữ vững niềm tin trong từng bước đi trên con đường sự nghiệp của mình. Một diễn viên thực thụ không nên dựa vào chiêu trò quảng cáo để thu hút sự chú ý, mà nên thể hiện tài năng của mình thông qua tác phẩm. Hy vọng rằng sự nổi tiếng của sự kiện lớn ở một thị trấn nhỏ sẽ là lời nhắc nhở cho ngành công nghiệp giải trí đại lục rằng mô hình sản xuất máy móc là không bền vững. Chỉ bằng cách trau chuốt tác phẩm và tôn trọng gu thẩm mỹ của khán giả, người ta mới có thể giành được sự công nhận thực sự.